Bạn đang muốn chạy quảng cáo ở trên TikTok để tăng doanh thu này, bạn đang muốn tự học chạy quảng cáo nhưng không biết phải bắt đầu từ đâu này. Bạn cũng không có nắm rõ các cái kỹ thuật chạy quảng cáo, đâu là những cái yếu tố quan trọng để tạo nên một cái chiến dịch quảng cáo hiệu quả này. Video này thì mình sẽ làm một cái video dài và chi tiết. Nếu như bạn đang muốn chạy quảng cáo, đang muốn tăng doanh thu ở trên TikTok Shop thì các bạn nhớ là xem hết video. Trong video này thì mình sẽ chia thành nhiều phần. Ví dụ như là phần đầu thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn về cách để tạo tài khoản, phân loại tài khoản này. Thứ hai nữa thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chi tiết các cách để chạy quảng cáo, từ quảng cáo tăng lượt xem video, quảng cáo tăng doanh thu cho shop, quảng cáo mua sắm sản phẩm và quảng cáo GV và livestream. Thì mình sẽ tổng hợp luôn ở trong một cái video này. Vậy thì trước khi mà đi vào cái phần hướng dẫn cho các bạn cách để thao tác và chạy quảng cáo thì mình sẽ chia sẻ với các bạn về hiểu ở cái nền tảng về quảng cáo đã. Bởi vì nếu như các bạn không có một cái kiến thức về nền tảng ấy, thì thường là các bạn sẽ bị rất nhiều thông tin và các bạn cũng không biết cách chạy như thế nào cho nó đúng, và sau này thì các bạn sẽ lãng phí rất nhiều tiền quảng cáo ha. Thì các bạn cố gắng là xem thật là kỹ nha. Ở trên màn hình của mình đó chính là một giao diện của trình quản lý quảng cáo. Có thể là có một số bạn đã từng chạy quảng cáo rồi, nhưng có thể là trước đấy các bạn chưa nắm bắt được đúng kỹ thuật, là nó chưa được hiệu quả như các bạn mong muốn, hay là mình thấy rất là nhiều bạn là chạy nhưng mà một thời gian thì quảng cáo nó sẽ có xu hướng đắt lên. Đây, ví dụ như ở trên màn hình của mình đó là một chiến dịch về quảng cáo về thời trang nữ. Các bạn có thể thấy ở những cái cột nó sẽ phản ánh những cái điều gì. Ví dụ như ở cột chi phí thì nó sẽ phản ánh là tổng cái số tiền quảng cáo mà mình đã bỏ ra. Và ở đây thì các bạn sẽ có thấy là lượt hiển thị. Cột lượt hiển thị sẽ phản ánh là những người đã xem quảng cáo rồi. Tiếp đến là lượt nhấp. Vậy thì ví dụ như ở cái cột này là có 700.000 lượt hiển thị, và ở đây các bạn sẽ có một cái cột nữa là lượt mua hàng và doanh thu. Tiếp đến một cái cột cũng rất là quan trọng, đó chính là ROAS. Nó sẽ phản ánh là cái chi phí quảng cáo của bạn bỏ ra 1 đồng thì các bạn sẽ thu về được bao nhiêu đồng doanh thu. Ví dụ đối với một cái chiến dịch có ROAS ở 44 đúng không ạ, thì các bạn bỏ ra 1 triệu chạy quảng cáo, các bạn sẽ thu về 44 triệu doanh thu. Tất nhiên là cái shop mà mình đang chạy đây là một cái shop đã bán rất là lâu rồi, với một cái ngách thời trang là thời trang nữ, và cái giá của shop này bán rất là cạnh tranh thì mới có ROAS tốt như vậy. Khi các bạn mới khởi đầu lên thì các bạn không nên định giá cái kênh hoặc là định giá shop bằng những cái chỉ số của những cái shop đã bán lâu các bạn nha. Thì như vậy nó sẽ không đủ cơ sở. Nếu như các bạn cũng đang muốn tạo ra những chiến dịch với chi phí thấp, đúng không ạ? Ví dụ như ở cái chiến dịch quảng cáo này tổng chi phí là 129 triệu và doanh thu là khoảng 2,6 tỷ. Các bạn có thể thấy là cái chi phí quảng cáo so với doanh thu thì nó không có chiếm nhiều, đúng không ạ? Vậy thì các bạn cũng có thể tạo ra những chiến dịch như vậy, nhưng các bạn phải có yếu tố về mặt sản phẩm này, yếu tố về mặt giá này, yếu tố về mặt nội dung này. Rồi tiếp đến thì mình phân tích cho các bạn một cái sản phẩm khác. Đây là một cái sản phẩm về đồ bộ mặc nhà của cái tệp là từ khoảng 18 đến 35 tuổi. Đối với cái sản phẩm đồ bộ mặc nhà này thì trước đây bên mình cũng đã chạy ở những cái nền tảng khác như là ở Facebook, và mình cũng đã đo lường những cái chiến dịch hiệu quả rồi. Và các bạn có thể là đo lường những cái hiệu quả của chiến dịch thông qua các cái cột về quảng cáo mua sắm. Ví dụ như ROAS của cái sản phẩm này thì nó không được cao như cái shop thời trang nữ lúc nãy, nhưng mà nó cũng rơi vào khoảng trung bình là khoảng 8 chấm. Và các bạn có thể thấy đây là cột doanh thu gộp và đây là cột về chi phí. Ví dụ như cái sản phẩm này thì chi phí quảng cáo là khoảng 18 triệu và doanh thu là 148 triệu. Và còn rất nhiều những cái shop khác nữa mà mình sẽ show cho các bạn nha. Hay là đây là một cái sản phẩm về áo thun cho nữ các bạn này. Đây là một cái sản phẩm về áo thun cho nữ. Thì đối với sản phẩm này thì cái chi phí cho mỗi đơn hàng thì nó rất là rẻ, chỉ rơi vào trung bình là khoảng 0,31 đô, tương đương khoảng 7.500 đồng. Và còn rất nhiều chiến dịch khác nữa mà mình muốn show cho các bạn, nhưng có lẽ là mình sẽ không đủ thời gian. Bây giờ thì mình sẽ tắt những cái chiến dịch này đi và mình sẽ đi vào các cái phần để mình hướng dẫn cho các bạn cách để chạy quảng cáo. Vậy thì trước khi mà các bạn muốn chạy quảng cáo thì các bạn cần phải có một cái tài khoản trung tâm doanh nghiệp. Ví dụ như ở trên màn hình thì có rất là nhiều cái BC, đúng không ạ? Ví dụ như ở đây mình có khoảng chục con BC. Và để chạy quảng cáo thì đầu tiên các bạn phải có BC TikTok. Rồi thì trước khi mà bắt đầu vào trong việc chạy quảng cáo thì đầu tiên các bạn phải có BC TikTok là cái thứ nhất. Thứ hai là các bạn phải có kênh TikTok để các bạn đăng nội dung này, để các bạn livestream, để các bạn liên kết vào shop. Và số 3 là các bạn phải có cửa hàng. Vậy thì để chạy quảng cáo thì mình nói với các bạn là các bạn cần phải có 3 cái, đúng không ạ? Thứ nhất là trung tâm doanh nghiệp, mình sẽ gọi là BC TikTok. Thứ hai là kênh và thứ ba là shop. Vậy thì khi mà các bạn có 3 cái yếu tố này rồi thì các bạn mới có thể là chạy quảng cáo được nha. Ngoài việc có BC TikTok, có kênh TikTok và có shop ra thì các bạn cũng phải chuẩn bị là thẻ Visa hoặc là Momo hoặc là phương thức thanh toán để các bạn có thể nạp tiền vào trong cái tài khoản quảng cáo để mà chạy. Đầu tiên thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để tạo một cái BC TikTok giống như trên màn hình của mình. Các bạn có thể thấy được một cái BC nó sẽ gồm rất là nhiều những cái module. Ví dụ như là ở module người dùng thì dùng để quản lý những cái người thành viên ở trong cái BC. Thứ hai nữa, ở cái phần về tài sản thì lại có rất là nhiều cái. Ví dụ như là tài khoản quảng cáo này, về pixel này. Tiếp đến là phần gì ạ?
Phần kênh thì các bạn sẽ có là ví dụ như là kênh, liên kết TikTok Shop này. Ví dụ ở đây mình sẽ có một cái phần là tài khoản TikTok để liên kết các cái kênh TikTok vào. Có phần cửa hàng để quản lý những cửa hàng mà bên mình đang chạy quảng cáo. Ví dụ vậy, và các bạn cũng phải có những yếu tố này thì các bạn mới chạy được nhé. Rồi vậy thì làm thế nào để có thể tạo được một cái BC như thế này thì bây giờ các bạn theo dõi nha. Trước khi mà để tạo BC thì các bạn cần phải chuẩn bị một cái email và số điện thoại để chúng ta có thể tạo. Và các bạn sẽ bấm vào cái đường link bên dưới mà mình đã chuẩn bị sẵn. Ở trong cái file này ấy, thì mình có rất là nhiều cái đường link. Và các bạn nhớ nha, ví dụ như là cái đường link bên dưới mà mình bấm vào đây ấy, thì đây là một cái đường link đang được khuyến mãi của TikTok. Ví dụ như các bạn chạy với 30 đô thì các bạn có thể được hoàn 30 đô. Đúng không ạ? Các bạn chạy 100 đô các bạn có thể được hoàn 100 đô. Thì cái ở trong cái file này á, thì khi mà có chương trình khuyến mãi thì mình sẽ cập nhật vào đây. Đúng không ạ? Ví dụ như bây giờ nếu như ở trong cái thời gian mà mình đang làm cái video này á, thì đang có một cái chương trình là ví dụ bạn nào mà chạy quảng cáo tin nhắn thì có thể được hoàn lên tới 12,5 triệu, nhưng chỉ áp dụng cho quảng cáo Messenger. Còn nếu như bạn nào mà chạy quảng cáo TikTok Shop thì các bạn có thể bấm vào cái đường link là TikTok Ad Credit để các bạn có thể tạo. Ví dụ như cái chương trình này thì các bạn chi tiêu 750.000 sẽ được nhận là 500.000, chi tiêu 2,5 triệu sẽ được nhận 2,5 triệu, nhưng nó chỉ áp dụng cho một số điều khoản nha. Rồi thì sau khi các bạn bấm vào đường link rồi ấy, thì các bạn sẽ vào ở trong cái ô này. Lúc này thì các bạn sẽ tiến hành là tạo cho mình một cái tài khoản quảng cáo mới bằng cách rất là đơn giản thôi. Đầu tiên thì các bạn sẽ nhập cái địa chỉ email của bạn vào. Số 2 các bạn nhập mật khẩu vào các bạn nha. Sau khi nhập địa chỉ email và mật khẩu thì các bạn ấn vào nút tiếp tục để tiến hành đăng ký. Ở đây chúng ta sẽ chọn hai biểu tượng giống nhau. Sau khi mà các bạn đã tiến hành tạo tài khoản xong á, thì nó sẽ gửi mã về trên email của chúng ta. Sau cái bước đầu tiên á, thì các bạn sẽ đến phần ngành nghề. Ngành nghề thì nếu như các bạn đang kinh doanh ngành nghề nào thì các bạn sẽ nhập cái ngành nghề đấy vào. Ở đây á, thì mình sẽ nhập khác đi. Tên trung tâm doanh nghiệp thì các bạn cứ đặt theo đúng cái tên của chúng ta thôi ha. Có thể là tên shop hoặc là tên cửa hàng cũng được. Số điện thoại di động thì các bạn sẽ nhập số điện thoại của các bạn vào. Và cuối cùng là các bạn sẽ nhập cái trang web của công ty vào ha. Sau khi mà các bạn đã tiến hành là đăng ký tài khoản xong đấy thì các bạn nhớ ấn vào cho mình nút là Accept. Lúc này thì các bạn nhớ là chúng ta vẫn chưa hoàn tất, bằng cách là bây giờ thì các bạn nhớ bấm vào cho mình ở phần đây, các bạn ấn vào cho mình ở phần là Business Center ở đây nhé. Các bạn bấm vào đây giúp mình này. Ở đây thì mình sẽ đổi sang tiếng Việt để cho dễ sử dụng các bạn nha. Đây, mình sẽ đổi sang tiếng Việt. Lúc nãy thì chúng ta tạo xong tài khoản rồi, nhưng ở cái cấp độ này nó chỉ là tài khoản cá nhân thôi. Chúng ta vẫn chưa tạo xong trung tâm doanh nghiệp. Thì các bạn nhớ là bấm vào ở cái ô là có cái biểu tượng chữ U, và sau đó các bạn bấm vào nút Business Center, biểu tượng cái cặp ấy. Và sau khi đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi là ở cái phần là đại lý các bạn nha. Các bạn chọn quốc gia này, các bạn nhập tên công ty. Nếu như các bạn không có tên công ty thì các bạn có thể nhập tên hộ kinh doanh hoặc là tên shop của bạn cũng được. Ở cái phần tên trung tâm doanh nghiệp thì các bạn cứ đặt theo tên shop hoặc là tên công ty cũng được. Cái này thì các bạn cứ tùy biến thôi. Lúc này thì nó sẽ yêu cầu xác thực hai yếu tố, thì các bạn cứ bấm vào nút là tất cả thành viên và ấn nút không phải bây giờ nhé. Cái này các bạn có thể bật sau để tăng cái xác thực yếu tố. Sau khi mà các bạn đã tiến hành là tạo xong cái trung tâm doanh nghiệp rồi thì lúc này là cái tài khoản quảng cáo của chúng ta là ở bên này, đúng không ạ? Thì các bạn sẽ tiếp tục là tắt cho mình cái này nhé. Các bạn quay lại ở cái phần trung tâm doanh nghiệp. Để mà sau này dễ sử dụng ấy thì các bạn ấn vào nút thanh dấu trang và các bạn lưu cái này lại giúp mình. Bước đầu tiên khi mà các bạn chuẩn bị chạy quảng cáo thì các bạn sẽ vào cho mình ở cái phần đó chính là ở cái phần thanh toán các bạn nha. Thì cái bước đầu tiên các bạn sẽ là thêm cho mình cái tên người liên hệ. Ở đây thì mình sẽ nhập tên của mình vào. Rồi sau khi mà các bạn đã thêm xong cái phần thông tin liên hệ xong thì nó sẽ có một cái phần là tạo mới tài khoản quảng cáo này. Thì lúc này các bạn sẽ bấm vào cái nút tạo mới giúp mình. Và các bạn sẽ chọn một cái nơi đăng ký công ty, đó chính là chọn Việt Nam nha. Các bạn có thể là đặt tên công ty cũng được, mà các bạn đặt tên hộ kinh doanh cũng được. Rồi các bạn ấn tiếp tục giúp mình. Ngành thì các bạn cứ chọn vào trong ngành mà các bạn đang kinh doanh nha. Múi giờ thì các bạn nhớ chọn là múi giờ Hồ Chí Minh. Trạng thái VAT thì các bạn, nếu như các bạn là tổ chức có mã số thuế, các bạn muốn xuất hóa đơn ấy, thì các bạn sẽ chọn vào VAT và nhập mã số thuế vào. Trong trường hợp là các bạn không muốn xuất hóa đơn thì các bạn chọn là non VAT, hoặc là các bạn là kiểu cá nhân ấy. Tiếp đến là các cái thông tin khác như là tỉnh, thành phố thì các bạn cứ chọn như là bình thường các bạn. Mã bưu chính các bạn vẫn chọn như là bình thường nha, giúp mình. Ví dụ như mã bưu chính của Buôn Ma Thuột là 63.000. Ở đây thì mình sẽ ấn vào nút gửi nhé. Những cái thông tin không bắt buộc thì mình sẽ không điền. Và sau khi các bạn đã tiến hành tạo tài khoản quảng cáo xong á, thì nó sẽ ở cái trạng thái là đang xét duyệt. Tiếp đến thì các bạn sẽ vào ở phần cửa hàng. Sau khi mà các bạn đã có tài khoản quảng cáo rồi thì bước tiếp theo các bạn sẽ vào trong cái phần cửa hàng. Ở đây các bạn sẽ ấn vào nút yêu cầu quyền truy cập của đối tác. Lúc này thì các bạn sẽ cần phải nhập mã cửa hàng. Để nhập mã cửa hàng thì bây giờ mình sẽ mở một cái TikTok Shop lên
và các bạn sẽ truy cập vào trong cái TikTok Shop nha. Ví dụ như ở đây á, thì các bạn bấm vào ở phía bên phải màn hình thì nó sẽ có một cái phần là mã cửa hàng của chúng ta ở đây ở trên TikTok Shop, thì các bạn sẽ sao chép cái này giúp mình nha. Tiếp đến thì các bạn sẽ dán cái mã cửa hàng của bạn vào đây. Lúc này các bạn sẽ ấn vào nút yêu cầu quyền truy cập và nó sẽ hiện ra một cái đường link. Các bạn sao chép đường link này quay lại ở trên cái giao diện TikTok Seller. Các bạn nhớ dán ở trên cái đường link đăng nhập ở trên máy tính của chúng ta, ấn vào nút Enter. Sau đó thì các bạn kéo xuống phía bên dưới giúp mình nhé. Thì nó sẽ có một cái nút để chúng ta phê duyệt, thì các bạn sẽ tiến hành là ấn vào nút phê duyệt cái này, được chưa? Và kéo xuống bên dưới nhé. Nó sẽ có phần phê duyệt quyền truy cập, các bạn bấm vào đây và phê duyệt giúp mình. Rồi sau khi mà đã phê duyệt tài khoản á, thì lúc này các bạn ấn vào nút OK và các bạn nhớ làm thêm một cái thao tác là chỉ định, ấn vào cái nút là chỉ định thành viên mới, click vào trong cái user của các bạn và ấn nút chỉ định này. Là cái bước đầu tiên là bây giờ là các bạn đã liên kết cửa hàng vào rồi, đúng không ạ? Cái bước tiếp theo thì các bạn phải liên kết kênh TikTok. Thì bây giờ các bạn muốn lấy video để chạy thì các bạn phải liên kết kênh. Các bạn bấm vào nút là tài khoản TikTok này. Ở đây á, để liên kết kênh thì các bạn sẽ ấn vào nút yêu cầu quyền truy cập. Các bạn sẽ chọn vào cái nút là yêu cầu quyền phân phối quảng cáo, ấn vào nút tiếp tục. Lúc này các bạn sẽ bật tất cả những cái công tắc, ví dụ như là ở đây lên giúp mình, làm giống như thao tác của mình đang làm ở trên màn hình. Các bạn sẽ ấn vào nút tạo mã QR. Thì sau khi mà các bạn đã tiến hành là ấn vào cái nút tạo mã QR này ấy, thì lúc này các bạn sẽ tiến hành là làm cho mình một cái thao tác là các bạn sẽ quét kênh bằng cách là các bạn sẽ mở cái điện thoại của chúng ta lên. Các bạn sẽ ấn vào nút 3 gạch và ấn vào nút mã QR của tôi. Tiếp đến các bạn bật cái biểu tượng quét mã QR và tiến hành quét cái mã ở trên màn hình để ủy quyền quảng cáo. Sau đó các bạn ấn vào nút tôi đã hiểu. Thì lúc này là ở trên điện thoại này mình đã quét xong rồi và mình ấn vào nút OK ấy, thì nó sẽ hiện cái kênh mà mình vừa quét vào đây. Các bạn sẽ ấn vào nút chỉ định thành viên mới và làm cái thao tác tương tự. Ấn vào nút tất cả, chọn vào những cái phần công tắc ở phía bên phải, bật nó lên. Và cuối cùng thì các bạn sẽ ấn vào nút chỉ định. Như vậy thì bây giờ là các bạn đã có gì ạ? Các bạn đã có tài khoản TikTok này, các bạn đã có tài khoản quảng cáo này, các bạn đã có cửa hàng này. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái thao tác là nạp tiền vào tài khoản quảng cáo. Vậy thì trước khi mà các bạn chạy quảng cáo á, thì hầu hết là những cái tài khoản các bạn tạo ra đều là tài khoản trả trước. Đấy, ví dụ như tại sao khi chạy quảng cáo thì ví dụ như tài khoản của BC của mình á, thì vẫn có tài khoản trả sau và nó có tài khoản trả trước. Đối với tài khoản trả sau thì các bạn sẽ liên kết thẻ Visa vào và sau đó các bạn chạy thì nó sẽ tự trừ tiền ở trong cái thẻ của chúng ta. Còn đối với những cái tài khoản hầu hết các bạn tạo ra đều là tài khoản trả trước, và tài khoản trả trước thì các bạn phải làm cho mình một thao tác là nạp tiền vào đã, sau đó các bạn mới chạy được quảng cáo nha. Vậy thì để nạp tiền cho những cái tài khoản mới, các bạn sẽ vào phần tài chính giúp mình. Ở đây các bạn có thể thấy được ở phần tài chính các bạn sẽ chọn trạng thái thuế như lúc nãy mình nói. Nếu như các bạn là công ty, các bạn muốn lấy cái hóa đơn đấy để làm chi phí đầu vào, để cho doanh nghiệp của mình khấu trừ thuế, để khấu trừ thuế thu nhập doanh nghiệp ấy, thì các bạn sẽ chọn là VAT và sau đó import thông tin của công ty vào, đúng không ạ? Còn trong cái trường hợp bạn là tổ chức hộ kinh doanh cá nhân, không có tổ chức đăng ký thuế, không có mã số thuế, thì lúc đấy các bạn sẽ chọn là non VAT, tức là tổ chức chưa đăng ký thuế, đúng chưa ạ? Vậy thì sau khi mà các bạn đã tiến hành là cập nhật thông tin thanh toán vào á, thì lúc này nó sẽ có cái mục là thêm số dư. Để thêm số dư thì các bạn sẽ ấn vào nút thêm số dư giúp mình, chọn vào cái mục là thanh toán. Lúc này thì các bạn sẽ nhập số tiền mà các bạn muốn nạp, ví dụ như là mình sẽ nạp mẫu cho các bạn là 200.000 ở đây nhé. Rồi các bạn sẽ ấn vào nút xác nhận giúp mình. Lúc này thì các bạn sẽ có những cái phương thức thanh toán như là thẻ tín dụng này, tức là thẻ Visa đấy, hoặc là Zalo Pay, Momo hoặc là VNPay vân vân, thì các bạn sẽ nhập thông tin vào để thanh toán thôi. Đấy, ví dụ như các bạn có thể click vào đây, bấm vào thanh toán là nó xuất hiện ra một cái mã để các bạn quét. Nếu như các bạn dùng Momo hoặc là VNPay. Đấy, còn trong trường hợp các bạn dùng thẻ Visa thì nhập vào đây thôi. 16 chữ số bảo mật này, ngày hết hạn này, mã bảo mật CVV và cuối cùng là họ tên chủ thẻ, các bạn viết in hoa. Thì sau khi mà các bạn đã tiến hành click và nạp xong á, thì nó sẽ hiện cái số tiền ở trong cái tài khoản quảng cáo của chúng ta, được chưa? Vậy thì sau khi mà các bạn đã tiến hành là nạp tiền vào á, thì nó sẽ xuất hiện giống như ở trên màn hình của mình ở này. Ví dụ như ở trong mỗi con BC TikTok thì nó sẽ có một cái phần là số dư tổng của trung tâm doanh nghiệp. Số dư tổng á, thì các bạn có thể là phân bổ cho từng tài khoản. Ví dụ như đối với các bạn một cái tài khoản các bạn mới tạo ra thì thường các bạn chỉ có 3 tài khoản quảng cáo thôi. Nhưng mà ví dụ như cái BC của mình á, là mình có rất nhiều tài khoản quảng cáo. Đấy, thì ví dụ như là bây giờ nhá, mình muốn nạp tiền đúng không ạ? Thì mình sẽ ấn vào đây, mình nạp tổng vào đây. Mình chọn số tiền mình nạp, sau đó mình sẽ phân bổ vào những cái tài khoản con, tức là tài khoản quảng cáo bên dưới các bạn nha. Rồi, vậy thì sau khi mà mình đã nạp vào một cái tài khoản quảng cáo rồi, ví dụ như bây giờ mình sẽ tìm cái tên tài khoản quảng cáo mà mình muốn chạy chẳng hạn đi ha, và sau đó mình sẽ bấm vào nút thêm số dư ở đây. Đấy, ví dụ như mình sẽ nạp vào cái tài khoản là Lê Duy Hiệp chẳng hạn đi ha. Rồi, vậy thì mình sẽ ví dụ như tài khoản này, mình ấn vào nút thêm số dư này. Giả sử như mình sẽ chuyển mẫu 300.000 vào cho các bạn nha. Rồi mình ấn vào, ấn xác nhận.
thì lúc này là cái số dư ở trong cái tài khoản này nó sẽ tăng lên đây. Đấy, mình sẽ nạp vào trong cái tài khoản này. Vậy thì sau khi mà đã nạp xong vào trong cái tài khoản quảng cáo rồi thì lúc này các bạn sẽ truy cập ở phần tài khoản, và lúc này các bạn sẽ search cái tài khoản mà các bạn muốn chạy quảng cáo nha. Rồi lúc này thì các bạn sẽ ấn vào nút xem, và các bạn sẽ thấy nó sẽ có một cái biểu tượng là trình quản lý quảng cáo, thì các bạn sẽ click vào đây thì nó sẽ sổ ra cái trình quản lý quảng cáo cho chúng ta. Vậy thì lúc này các bạn sẽ nhớ là bấm vào cái nút sao lưu lại để lần sau chúng ta chạy quảng cáo cho chúng ta dễ. Ví dụ như là mình sẽ lưu là quảng cáo. Đấy, thường thì mình sẽ đặt theo cái tên shop để dễ quản lý nhá. Rồi mình sẽ đặt theo Thanh Dấu Trang. Thì khi mà các bạn đã liên kết shop này, các bạn đã liên kết tài khoản và nạp tiền xong á, thì bây giờ chúng ta đã vào trong cái bước là bây giờ chúng ta có thể tạo quảng cáo được rồi. Thì cái bước đầu tiên thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chạy quảng cáo là tăng doanh thu ở trên TikTok Shop. Các bước để tăng doanh thu ở trên TikTok Shop thì các bạn sẽ làm như sau nhé. Đầu tiên các bạn bấm vào nút tạo chiến dịch giúp mình. Các bạn sẽ chọn vào trong cái ô là doanh số sản phẩm. Rồi để chạy quảng cáo tăng doanh thu TikTok Shop thì các bạn sẽ chọn vào doanh số sản phẩm. Bước đầu tiên thì các bạn sẽ đặt tên chiến dịch. Thông thường tên chiến dịch thì các bạn nên đặt theo cái mã sản phẩm và ngày chạy. Đấy. Ví dụ như hôm nay là ngày mùng 1 tháng 12 đúng không ạ? Thì mình sẽ để theo ngày. Đấy, các bạn sẽ ấn vào nút tiếp tục giúp mình. Ở cái mục số 2 này á, khi mà các bạn chạy quảng cáo tăng doanh thu TikTok Shop thì nó sẽ có 3 hình thức để chúng ta chạy. Đó chính là chạy quảng cáo thông qua mua sắm thông qua video này, chạy thông qua livestream này, và chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm, đúng không ạ? Thì ở đây thì mình đang chạy video shopping ad, thế nên mình sẽ đặt tên là VSA. Đấy, viết tắt của từ video shopping ad các bạn nhé. Cái quảng cáo mua sắm thông qua video đấy. Tiếp đến thì các bạn click vào đây, chọn vào shop mà các bạn đang muốn chạy quảng cáo. Được chưa ạ? Ở đây thì nếu như trong trường hợp là các bạn có nhiều shop thì nó sẽ sổ tất cả shop của bạn vào đây. Các bạn nhớ bật cái tính năng mở rộng sản phẩm này lên để có thể là phân phối được nhiều cái mẫu quảng cáo hơn. Tiếp đến là phần target khách hàng, hay còn gọi là thông tin nhân khẩu học. Thì ở đây các bạn sẽ giới hạn lại độ tuổi theo như nhóm khách hàng mục tiêu của bạn. Ví dụ như cái sản phẩm này ha, thì mình sẽ chạy cho tệp từ khoảng 18 đến 34 tuổi. Ngôn ngữ thì các bạn nên để là tiếng Việt để có thể là giới hạn lại cái độ tuổi của nhóm khách hàng của chúng ta. Ví dụ như là các bạn kinh doanh sản phẩm về thời trang, tệp khách hàng mục tiêu của bạn là 18 34 tuổi thì các bạn chạy quảng cáo cứ để theo cái nhóm độ tuổi đấy thôi, đúng không ạ? Ngân sách hàng ngày thì các bạn sẽ đặt tối thiểu là 10 đô, đúng không ạ? Ở đây thì mình sẽ chạy với ngân sách khoảng 20 đô. Và nếu như các bạn mới bắt đầu thì mình nghĩ là các bạn nên chạy với ngân sách tối thiểu là từ 200.000 Việt Nam đồng trở lên cho mỗi nhóm quảng cáo là ít nhất, để giúp cái quảng cáo nó có thể có đủ cái ngân sách để nó phân phối. Về lịch phát thì các bạn có thể chạy cả ngày hoặc là click vào thời gian cụ thể nhé. Ví dụ như là cái sản phẩm của bạn á, là cái nhóm khách hàng họ có mua đến cái khung giờ nào thì các bạn có thể giới hạn. Ví dụ như là ở đây thì mình sẽ chạy mẫu cho các bạn, mình sẽ chạy đâu đấy khoảng đến 1 giờ sáng thôi là mình sẽ tắt quảng cáo. Ở cái khung giờ từ 2 cho đến 5 giờ sáng thì mình sẽ tắt quảng cáo đi để tránh lãng phí ngân sách. Ở phần đặt giá thầu và tối ưu hóa thì các bạn có mục tiêu là doanh thu gộp, lượt mua hàng. Khi nào chúng ta nên chạy là lượt mua hàng và khi nào chúng ta nên chạy doanh thu gộp. Nếu như cái shop của bạn là có nhiều sản phẩm hoặc là bạn chạy cho một lúc nhiều sản phẩm thì bạn nên chạy theo cái thầu là doanh thu gộp. Còn trong trường hợp là các bạn chỉ bán một sản phẩm duy nhất với giá cố định thì các bạn nên chọn là lượt mua hàng. Thì nếu như các bạn đang muốn tăng đơn hàng thì các bạn chỉ nên chọn chiến lược giá thầu, một là doanh thu gộp, thầu theo ROAS, hai là chạy theo CPA, lượt mua hàng. Ở đây thì mình sẽ chạy theo CPA, tức là chi phí mục tiêu cho mỗi đơn hàng là bao nhiêu ạ. Ví dụ như một cái sản phẩm bạn bán giá là 200.000 và các bạn muốn chi phí quảng cáo đâu đấy nó chỉ khoảng độ 40.000 quay đầu thôi thì các bạn sẽ đặt là tầm 1.5 đô, đúng không? Thì cái giá thầu là mục đích là để nó có thể là kiểm soát cái chi phí. Ví dụ như là nếu như mà nó chạy hết 1.5 đô rồi mà nó chưa ra đơn được á thì quảng cáo nó sẽ chậm lại, nó sẽ ngưng lại cắn tiền, nó sẽ không có thốc thêm tiền của các bạn ở trong cái trình quản lý quảng cáo. Ở mục loại hình phân phối thì các bạn cứ để cho mình ở mục tiêu chuẩn là được rồi. Các bạn ấn vào nút tiếp tục. Tiếp đến là phần setup quảng cáo, thì bước đầu tiên các bạn sẽ chọn vào trong cái mục là thông tin sản phẩm. Click vào đây, ấn vào nút thêm giúp mình nhé. Và các bạn sẽ chọn vào sản phẩm mà muốn quảng cáo. Sau khi các bạn chọn sản phẩm xong thì các bạn sẽ đến cái phần là mẫu quảng cáo. Ở đây thì các bạn sẽ click vào bài đăng ở trên TikTok và lựa chọn vào trong cái video mà các bạn muốn chạy quảng cáo nha. Và các bạn sẽ chọn vào, ví dụ như ở mỗi cái chiến dịch quảng cáo thì các bạn có thể chạy từ 3 cho đến 5 video. Ở đây thì mình sẽ chạy một lúc là tầm 5 video luôn các bạn nha. Đấy, 4 đến 5 video để cái nội dung quảng cáo của chúng ta đa dạng hơn. Ở đây thì mình đã chọn được 5 video rồi. Và sau khi mà các bạn đã chọn xong video thì các bạn có thể nhân bản cái nhóm quảng cáo này ra. Đấy, các bạn có thể nhân bản nhóm quảng cáo này ra. Và các bạn có thể chạy 10 video cùng một lúc cũng được. Đấy, thì ví dụ như ở bình thường thì mình sẽ chia ra 2 nhóm quảng cáo. Mỗi nhóm quảng cáo thì mình sẽ có thể là thay video hoặc là mình sẽ target khác nhau chẳng hạn. Hoặc là mình có thể thay đổi nội dung. Đấy, và sau khi các bạn đã tiến hành là, đây mình sẽ demo cho các bạn nha. Mình sẽ thay video thôi. Đây mình chọn vào bài đăng này, mình sẽ thay video các bạn.
Ok, mình sẽ thay cái video khác. Thì các bạn cứ click vào trong cái quảng cáo thôi và các bạn ấn vào nút cập nhật video, chọn bài đăng lên TikTok. Và cuối cùng thì sau khi các bạn đã thay đổi video xong thì các bạn sẽ ấn vào nút phát hành tất cả để tiến hành xuất bản cái chiến dịch quảng cáo của chúng ta. Như vậy thì mình đã hướng dẫn xong cho các bạn về cái thao tác chạy quảng cáo video mua sắm, đúng không ạ? Vậy thì bây giờ mình sẽ làm cho các bạn một cái bước số 2 là chạy quảng cáo trung tâm mua sắm. Chạy quảng cáo trung tâm mua sắm là gì? Là chúng ta không sử dụng video để chúng ta chạy quảng cáo, mà chủ yếu là chúng ta sẽ sử dụng cái nền tảng là chạy theo từ khóa mà khách hàng tìm kiếm, hoặc là khi mà khách hàng đang có nhu cầu mua sắm sản phẩm, họ lên ở trên cái TikTok Shop để họ tìm sản phẩm ấy, thì khả năng quảng cáo của chúng ta sẽ được xuất hiện. Các bước để các bạn có thể tạo được một cái quảng cáo trung tâm mua sắm thì nó cũng rất là đơn giản thôi. Đầu tiên các bạn cũng bấm vào nút tạo giúp mình nhé. Ví dụ như ở đây là một cái chiến dịch quảng cáo trung tâm mua sắm các bạn này, mà mình đã tiến hành tạo rồi, đúng chưa? Đấy thì các bạn làm như sau nhé. Các bạn bấm vào nút tạo chiến dịch giúp mình và chọn vào cho mình phần doanh số sản phẩm, và các bạn đặt tên chiến dịch là trung tâm mua sắm. Chạy quảng cáo trung tâm mua sắm thì các bạn nên đặt ngân sách chiến dịch. Ví dụ ở đây mình sẽ chạy với ngân sách khoảng 20 đô và mình sẽ chạy ở trong mỗi chiến dịch sẽ từ 2 nhóm quảng cáo. Ấn vào tiếp tục các bạn nha. Phần loại quảng cáo mua sắm thì lúc nãy chúng ta chạy thông qua video rồi đúng không ạ? Thì bây giờ các bạn sẽ chọn cho mình là phần quảng cáo mua sắm sản phẩm. Click vào trong TikTok Shop và các bạn muốn chạy quảng cáo, nhưng mà chúng ta sẽ khác một chút là chúng ta sẽ chọn vào phần quảng cáo mua sắm sản phẩm. Thông thường ấy, khi mà các bạn chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm thì cái target các bạn nên để rộng một chút. Đấy, các bạn có thể để full luôn cũng được. Đấy, hoặc là các bạn có thể giới hạn lại, chúng ta thường là để rộng hơn so với quảng cáo video. Ngôn ngữ thì các bạn cứ chọn cho mình là tiếng Việt. Ở phần ngân sách hàng ngày, ở đây mình chạy với ngân sách khoảng 20 đô, tức là khoảng 500 ngàn. Thì mỗi nhóm quảng cáo mình sẽ chạy với ngân sách là khoảng 10 đô. Và thường lịch chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm thì các bạn sẽ chạy full lịch cho mình, cho chạy liên tục luôn. Mục tiêu tối hóa thì các bạn vẫn thầu theo CPA, tức là lượt mua hàng, và vẫn để CPA mục tiêu. Ở đây mình sẽ thầu CPA mục tiêu với khoảng 1 đô cho một cái sản phẩm, một cái lượt mua. Ấn tiếp tục để chúng ta chuyển sang phần số 3. Ở trong cái phần thông tin sản phẩm ấy, thì đối với quảng cáo mua sắm sản phẩm thì chúng ta không có video, thì các bạn sẽ click vào trong sản phẩm cụ thể. Các bạn sẽ chọn những cái sản phẩm bán chạy để các bạn có thể là tăng được cái doanh số tốt nhất. Bởi vì sao? Bởi vì khi mà người ta mua sắm chủ động nữa, và sau đấy các bạn sẽ tập trung để có thể là tăng được doanh số. Ở đây thì mình sẽ nhân bản ra tầm 2 nhóm quảng cáo, được chưa? Mình sẽ nhân bản nhóm quảng cáo ra nhé. Và cuối cùng thì các bạn có thể là target vào trong cái phần về liên quan đến sản phẩm ở đây cũng được. Đây. Ví dụ như nhóm quảng cáo số 1 mình sẽ thả target, mà nhóm quảng cáo số 2 mình có thể target vào một số mối quan tâm và hành vi. Ví dụ như là tương tác với với nhà sáng tạo, làm đẹp và phong cách thời trang, hoặc là trang phục, phụ kiện vân vân, hoặc là mối quan tâm về giải trí thì các bạn có thể target. Đấy, thường là mình sẽ chạy 2 nhóm, và mỗi nhóm thì một nhóm mình sẽ thả target và một nhóm mình sẽ target vào, và cuối cùng mình sẽ ấn nút phát hành tất cả. Vậy thì vừa rồi thì mình đã hướng dẫn cho các bạn về các cái loại hình quảng cáo như là chạy quảng cáo video, shopping ad, đúng không? Chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm. Tiếp đến thì mình cũng sẽ giới thiệu cho các bạn một cái loại hình là quảng cáo livestream. Ví dụ như ở đây là một số kết quả của một số chiến dịch là chạy quảng cáo video này và chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm này. Ví dụ ở đây thì mình có chạy một số chiến dịch là quảng cáo video các bạn nha. Đây là một chiến dịch chạy quảng cáo video, và đây là một chiến dịch chạy quảng cáo là trung tâm mua sắm này. Đấy, chạy full shop này. Full shop là chạy tất cả sản phẩm ở trên shop luôn, được chưa? Và chạy quảng cáo trung tâm mua sắm cho sản phẩm lẻ này. Đấy thì các bạn có thể xem được nhá. Ở đây thì nó sẽ có các cột, khi mà các bạn chạy xong thì nó sẽ có cột về chi phí, tức là số tiền bạn đã bỏ ra để chạy quảng cáo này. CPC là chi phí cho mỗi cái lượt nhấp này. CPM là chi phí cho 1.000 lượt hiển thị này. Đây là số lượt hiệp phát quảng cáo này. Số lượt tỷ lệ nhấp vào quảng cáo này. Tức là 1.000 người thì sẽ có bao nhiêu người nhấp vào quảng cáo của chúng ta ấy. Cái này gọi là CTR. CTR nó sẽ phản ánh là cái quảng cáo của bạn nó có nội dung có hấp dẫn hay không. CTR càng cao thì nội dung quảng cáo càng tốt các bạn nha. Tiếp đến là cột lượt chuyển đổi, tức là số lượt đơn hàng mà các bạn chạy nó ra đơn ấy. Ví dụ như ở đây là nó sẽ chạy ra tổng khoảng 540 đơn, và chi phí cho mỗi đơn hàng, tức là chi phí mỗi lượt chuyển đổi là khoảng 0.31 đô, tức là rơi vào khoảng 7,5 ngàn Việt Nam đồng cho mỗi đơn hàng. Và chúng ta sẽ có rất nhiều số liệu khác, thì mình sẽ làm một cái video riêng để nói cho các bạn về cái vấn đề về các cái chỉ số ấy. Đấy thì ở trong clip này thì các bạn sẽ làm sao mục tiêu của cái video này là mình muốn các bạn có thể là tạo được một cái tài khoản trung tâm doanh nghiệp này. Các bạn có thể hiểu về quảng cáo này, chạy được quảng cáo video, quảng cáo mua sắm sản phẩm, quảng cáo livestream và quảng cáo GP Max là được. Còn những cái chỉ số mà các bạn nói chắc mình nói hết cả ngày cũng chưa có thể hết được tất cả những cái số liệu ở trong này, thì mình sẽ làm một cái video khác để có thể là phân tích các bạn sâu hơn về các cái chỉ số, và mỗi chỉ số nó lại phân tích ra rất là nhiều yếu tố. Ví dụ như là cái CTR nó phản ánh về chất lượng nội dung này,
cái tỷ lệ chuyển đổi nó phản ánh về chiến lược giá, về phí ship, về các cái chương trình khuyến mãi, và còn là phụ thuộc vào sản phẩm nữa. Ví dụ con sản phẩm ngon thì tỷ lệ chuyển đổi nó sẽ cao, hay là bạn bán giá cạnh tranh thì tỷ lệ chuyển đổi nó sẽ tốt hơn, đúng không? Đấy. Hoặc là ông nào nguồn hàng tốt hơn thì kiểu giá rẻ hơn thì nó sẽ nhiều cái tỷ lệ chuyển đổi nó cao hơn, hay là shop bán lâu thì tỷ lệ chuyển đổi nó tốt hơn. Đó. Thì ở trong cái khuôn khổ của video này thì mình sẽ tiếp tục, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chạy quảng cáo livestream. Vậy thì trong cái quá trình mà bán hàng thì các bạn có thể thấy ba cái nguồn đơn nó đến từ lớn nhất, đó chính là gì? Thông qua shop tab, quảng cáo trung tâm mua sắm, đúng không? Thông qua quảng cáo video, đấy, và cuối cùng là livestream thôi. Thì đây là ba nguồn đơn chính. Dù bạn có làm affiliate, hay là bạn có xây dựng hệ thống affiliate này, hay là bạn có book KOC, hay là bạn là seller, thì tất cả nó cũng chỉ có ba cái nguồn đơn đấy thôi, là nó tổng hợp đơn. Vậy thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chạy quảng cáo thông qua livestream. Đối với quảng cáo livestream thì các bạn vẫn bấm vào nút tạo chiến dịch giúp mình và vẫn chọn vào cái ô là doanh số sản phẩm. Đấy, các bạn có thể test cả ba loại hình quảng cáo nhé. Thường ấy thì các bạn đặt like thì các bạn sẽ đặt theo cái like buổi, ví dụ như like tối ngày bao nhiêu đấy, và đặt theo ngày. Ở đây thì mình sẽ tắt nhé, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để setup theo tổng ngân sách. Các bạn ấn vào tiếp tục giúp mình nhé. Chúng ta sẽ có 3 lựa chọn là quảng cáo video thì mình đã hướng dẫn rồi này, quảng cáo mua sắm sản phẩm mình cũng đang hướng dẫn rồi này. Thì bây giờ chúng ta chuyển sang là quảng cáo thông qua livestream. Các bạn sẽ chọn danh tính, tức là chọn kênh mà các bạn muốn sử dụng để gì ạ? Để livestream. Ví dụ như mình chọn vào kênh này. Tiếp đến thì các bạn kéo xuống phía bên dưới, ở cái phần target khách hàng thì các bạn vẫn giới hạn lại độ tuổi. Ví dụ như sản phẩm này là nhóm khách hàng từ 18 34 tuổi thì các bạn vẫn chọn cái đối tượng như là bình thường. Ngôn ngữ thì vẫn phải giới hạn lại ở ngôn ngữ tiếng Việt các bạn nha. Về cái mối quan tâm và hành vi ấy, thì thông thường các bạn chạy quảng cáo live cho những cái sản phẩm phổ thông như là thời trang, đồ ăn vặt thì các bạn không cần phải target quá sâu, trừ khi là sản phẩm của bạn là một cái sản phẩm ngách giá trị cao, ví dụ như mỹ phẩm, ví dụ như là một số sản phẩm về trị nám, nói chung là có nhiều sản phẩm ngách ấy và giá trị cao thì các bạn mới cần phải target sâu thôi. Còn đối với những sản phẩm ví dụ như là thời trang nó là phổ thông rồi, những cái sản phẩm đồ ăn vặt nó cũng là một những sản phẩm phổ thông, thực phẩm hoặc là đồ gia dụng thì những sản phẩm phổ thông các bạn không cần phải target quá sâu. Đấy, các bạn chỉ cần target vào độ tuổi là được. Bản chất bây giờ thì AI của quảng cáo nó rất thông minh rồi, thế nên là người dùng người ta quan tâm điều gì ấy, thì quảng cáo nó sẽ rất là nhanh chóng để nó phân phối đến cái người dùng ấy. Thế nên là các bạn cũng không cần phải target quá sâu đâu. Đấy, các bạn có thể chia ra nhiều nhóm quảng cáo để test với nhiều cái nội dung khác nhau. Kéo xuống phía bên dưới thì các bạn sẽ có phần ngân sách. Ở phần ngân sách này thì các bạn sẽ chọn cho mình là phần tổng ngân sách. Ví dụ như ở trong cái phiên live này mình sẽ chạy với ngân sách là 200 đô, tương đương khoảng 5 triệu đồng. Và mình sẽ đặt cái thời gian từ lúc phát live cho đến khi kết thúc. Đấy, thì mình sẽ chọn là 3 tiếng. Ví dụ như là cái buổi live đấy mình chạy, xác định là mình sẽ chạy trong khoảng là 3 tiếng với ngân sách là 5 triệu cho 3 tiếng live. Thì mình sẽ chọn cái mục tiêu doanh thu gộp. Đấy, và thường là mình sẽ ROAS theo gộp. Các bạn sẽ ví dụ như là mục tiêu của mình là đặt vào 5. Có rất là nhiều bạn chưa biết ROAS là gì. ROAS có nghĩa là cái chỉ số để phản ánh là 1 đồng quảng cáo các bạn thu về bao nhiêu đồng doanh thu. Ví dụ như mục tiêu của mình á là mình bỏ ra 1 triệu quảng cáo, mình muốn thu về khoảng 5 triệu đồng doanh thu, đúng không ạ? Tức là 1 đồng quảng cáo mình muốn thu về 5 đồng doanh thu thì mình sẽ đặt cái ROAS bằng 5. Các bạn hình dung được không? Giống như kiểu bây giờ các bạn đặt ROAS bằng 5 có nghĩa là các bạn đang nói với con AI của TikTok rằng là tôi bỏ ra 1 triệu, tôi muốn thu về là tầm 5 triệu doanh thu. Vậy thì cái cơ chế đấu thầu nó sẽ bám vào cái ROAS này. Tất nhiên á, nếu như các bạn đặt ROAS quá cao thì quảng cáo nó sẽ cắn tiền chậm. Và các bạn đặt ROAS quá thấp thì đôi khi là các bạn sẽ không có đảm bảo được lợi nhuận. Thì các bạn sẽ phải tính toán làm sao chi phí quảng cáo của bạn nó sẽ rơi vào khoảng bao nhiêu %. Mình lấy ví dụ như là đối với sản phẩm này á, thì mình sẽ mong muốn là mình sẽ ROAS bằng 5. Tức là chi phí quảng cáo của mình nó sẽ rơi vào khoảng 20% trên tổng doanh thu thôi. Ví dụ như doanh thu là 10 triệu thì mình chỉ bỏ đâu đấy khoảng 2 triệu cho chi phí marketing và quảng cáo. Thì mình sẽ lấy 10 triệu chia cho 2 triệu thì nó sẽ ra ROAS bằng 5. Vậy mình sẽ đặt cái ROAS bằng 5. Các bạn có hình dung được không ạ? Ở phần cửa hàng nếu như các bạn like đi đơn ngoài thì các bạn sẽ click vào đây, bỏ cái phần không có tích vào cái phần chỉ định shop. Trong trường hợp bạn đang kinh doanh ở trên TikTok Shop và muốn chỉ định shop, các bạn click vào đây và click vào trong cái shop mà các bạn muốn chỉ định. Được chưa ạ? Ấn vào tiếp tục. Ở phần tiếp theo thì các bạn sẽ có một cái phần là video đơn và thời gian thực. Video đơn có nghĩa là khách hàng sẽ xem một cái video trước và sau đó người ta sẽ click vào phòng live. Còn live thời gian thực là nó sẽ hiển thị thẳng cái phiên live của bạn luôn. Được chưa ạ? Ở đây thì mình sẽ chọn là live thời gian thực các bạn nha. Cuối cùng thì các bạn sẽ tiến hành bấm nút phát hành tất cả để tiến hành xuất bản cái chiến dịch quảng cáo live. Rồi sau khi mà các bạn đã tiến hành là tạo cái chiến dịch quảng cáo live rồi thì các bạn sẽ theo dõi cái chiến dịch của bạn nhé. Thì thông thường sau khi các bạn tạo xong nó hiện như thế này, các bạn click vào đây, chọn sang nhóm quảng cáo. Và khi mà các bạn chạy quảng cáo, các bạn có thể nhân ra bản sao nhóm quảng cáo ra. Thường thì nếu như mà chạy quảng cáo thì mình sẽ bản sao ra tầm 2 nhóm quảng cáo.
Đấy, và mình sẽ target khác nhau và đặt một cái mức giá thầu nó khác nhau để cái quảng cáo nó có thể phân phối nhanh nhất có thể. Vậy thì khi mà các bạn mà mới bắt đầu chạy quảng cáo ha, thì mình cũng đã hướng dẫn cho các bạn về các cái thao tác để chạy quảng cáo livestream rồi. Nó không khó đâu. Và mục tiêu á, thì các bạn làm sao để các bạn có thể chạy được đã, mà các bạn phải theo dõi được cái số liệu của cái chiến dịch nhé. Thì sau khi các bạn chạy nó sẽ có các cái cột tương tự như những cái cột khác. Ví dụ như là ở cái phần như lúc nãy mình nói rồi, tổng chi phí là bao nhiêu, chi phí cho mỗi đơn hàng là bao nhiêu, chuyển đổi như thế nào. Thì các bạn có thể phân tích sâu hơn và tìm hiểu từng cột chỉ số một. Các bạn có thể sử dụng các công cụ tìm kiếm để các bạn có thể phân tích thêm những cái chỉ số CPM nó phản ánh điều gì này, rồi CTR nó phản ánh điều gì ha. Đấy, hoặc là mình sẽ làm những cái video chuyên sâu hơn về những cái phần này. Vậy thì nãy giờ thì mình cũng đã hướng dẫn cho các bạn về những cái kỹ thuật quảng cáo nó quan trọng nhất khi mà kinh doanh ở trên TikTok, gồm có quảng cáo thông qua video shopping ad, quảng cáo mua sắm sản phẩm và quảng cáo livestream rồi, đúng không ạ? Tiếp đến thì mình sẽ hướng dẫn thêm cho các bạn về một cái kỹ thuật, đó chính là quảng cáo GV Max. Quảng cáo GV Max là một cái hình thức quảng cáo tự động. Vậy thì khi mà các bạn xác định là chạy quảng cáo GV Max thì các bạn click vào trong cái ô cho mình ở đây nhé, là GMV Max ở đây này. Các bạn click vào đây giúp mình này. Các bạn chọn vào TikTok Shop này, được chưa? Đây. Chọn vào shop và các bạn muốn chạy GMV nhé. Đấy, các bạn nhớ là phải click đúng vào shop. Đối với quảng cáo GV Max thì là một cái hình thức quảng cáo tự động và sẽ giúp cho các bạn có thể là quản lý được tất cả những cái video thông qua một cái thao tác thôi. Và quảng cáo GV Max thì thường sẽ sử dụng cho những shop nào có cái traffic tự nhiên lớn này, số lượng video gắn giỏ hàng nhiều, tín hiệu từ affiliate lớn, hoặc là shop của bạn là có quá nhiều sản phẩm đi. Đấy, có nhiều hệ thống affiliate và tín hiệu quảng cáo thì lúc đấy các bạn mới chạy quảng cáo GV Max. Khi mà chạy quảng cáo GV Max thì các bạn phải liên kết cái TikTok Shop của bạn vào trong cái trung tâm doanh nghiệp, thì lúc đấy các bạn mới có thể chạy quảng cáo GV Max được. Lúc này thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để thao tác như sau nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ mở cái shop TikTok Shop mà các bạn muốn chạy GV Max. Đầu tiên thì các bạn sẽ mở cái shop mà các bạn muốn chạy GV Max vào nhé. Các bạn sẽ vào trong cái ô là quảng cáo cửa hàng. Thì ở đây nó sẽ có một cái phần, đấy chính là gì? Cái phần là đây, các bạn sẽ ấn vào nút phần quản lý tài khoản này. Được chưa? Ở phần quản lý tài khoản này thì các bạn sẽ ấn vào nút kết nối tài khoản hiện có. Các bạn sẽ dán cái ID của cái tài khoản lúc nãy của chúng ta. Đây, ví dụ như cái ID tài khoản quảng cáo của mình đó chính là đây, ở trên này các bạn nhé, nó có một cái thanh là ADVID, thì các bạn copy cái này vào thì mình ấn nút tìm cho các bạn. Các bạn sẽ ấn vào nút kết nối tài khoản nhé. Thì thông thường khi mà các bạn ấn vào nút kết nối tài khoản xong thì các bạn phải làm một cái thao tác là xác nhận vào trong cái tài khoản quảng cáo này. Đấy, trong cái trường hợp mà các bạn là tài khoản mới thì các bạn sẽ liên kết xong thì nó sẽ có một cái chuông thông báo trong tài khoản quảng cáo. Các bạn sẽ click vào yêu cầu quyền truy cập tài khoản quảng cáo và các bạn ấn vào nút chấp nhận cho mình là được. Đấy, những cái bạn nào mà chúng ta mới ha. Đấy, lúc này nó yêu cầu gửi mã về email thì các bạn vào email xác nhận là được. Rồi, như vậy thì các bạn đã liên kết được xong cái tài khoản quảng cáo mà các bạn muốn chạy vào trong cái, lúc này thì nó sẽ hiện ở đây. Các bạn sẽ ấn vào nút thay đổi tài khoản GV Max thì nó sẽ hiện cái tài khoản của bạn ở đây nhá. Lúc này thì các bạn đã có thể là tạo tài quảng cáo GV Max rồi. Thì đầu tiên các bạn sẽ ấn vào nút tạo quảng cáo GV Max này. Khi mà các bạn chạy quảng cáo GV Max thì các bạn chỉ chọn một trong hai. Trong cái trường hợp mà các bạn bật cái chạy tất cả sản phẩm ở trên TikTok Shop thì cái quảng cáo tùy chỉnh nó sẽ bị dừng. Các bạn nhớ cho mình nhé, là những cái quảng cáo lúc nãy các bạn tạo như là quảng cáo video, quảng cáo mua sắm sản phẩm ở bên kia nó sẽ bị dừng hết và nó sẽ chạy ở bên này. Và khi các bạn đã chạy quảng cáo tùy chỉnh thì các bạn không có chạy quảng cáo GV Max nữa. Các bạn sẽ chọn một trong hai để các bạn chạy thôi. Ở đây chạy quảng cáo thì các bạn có hai hình thức. Một là các bạn có thể chạy full tất cả sản phẩm ở trên shop. Còn loại hình số 2 là chạy quảng cáo lẻ sản phẩm. Thì thông thường là mình sẽ chạy lẻ sản phẩm nhé. Đây, mình sẽ ấn nút thêm sản phẩm này. Ví dụ như mình chọn vào cái sản phẩm này chẳng hạn đi. Mình sẽ đặt cái ROI. Doanh thu gộp ví dụ như ROI của mình là 3. Ngân sách hàng ngày, ví dụ như mình chạy ngân sách ở khoảng 1.000 đô chẳng hạn. Và ở đây thì các bạn sẽ có một cái phần là quản lý nội dung sáng tạo. Các bạn ấn vào đây giúp mình nhỉ. Và các bạn có thể là ấn nút thêm bài đăng và chọn vào cái custom post. Các bạn click vào sản phẩm và lựa chọn vào danh sách kênh mà các bạn muốn lấy video. Các bạn có thể chọn tối đa là tầm 200 cái video cho một cái sản phẩm nhé. Đối với quảng cáo GV Max. Đối với quảng cáo GV Max thì các bạn có thể chọn lên tới 200 video cho một cái quảng cáo. Và nó cũng khá là hiệu quả nếu như các bạn cái nội dung của bạn tốt và cái số lượng lượt bán của bạn đã có nền tảng thì các bạn có thể chạy cái quảng cáo GV này. Ở đây thì mình làm mẫu cho các bạn nên là mình sẽ làm đâu đấy tầm khoảng 20 cái video thôi cho các bạn nhé. Đấy, mình sẽ chọn tầm 20 cái video. Sau đó mình ấn vào nút quay về này. Lúc này thì mình đã chọn xong là gì? Thứ nhất mình chọn xong sản phẩm. Thứ hai là mình chọn xong cái ngân sách ROI.
Và nội dung xong rồi thì cuối cùng mình đặt theo tên sản phẩm thôi. Ví dụ như mình đặt cái mã sản phẩm này và cuối cùng mình ở nút phát hành. Các bạn nhớ nhé, khi mà các bạn chạy quảng cáo GPMax thì những cái quảng cáo tùy chỉnh nó sẽ bị dừng lại, thì các bạn ấn nút xác nhận nha thì nó sẽ dừng lại, được chưa? Đấy, các bạn nhớ nhé, khi các bạn chạy quảng cáo tùy chỉnh thì quảng cáo GPMax thì những cái chiến dịch quảng cáo tùy chỉnh nó sẽ dừng lại. Đấy, các bước để chạy quảng cáo GMV thì nó cũng khá đơn giản thôi. Đấy, thì các bạn tạo xong thì nó sẽ hiện các cái chiến dịch của các bạn ở đây. Nó sẽ có về cái doanh số, lượt mua, lượt bán, và nó sẽ hiện cái kết quả của chúng ta ở đây. Thì đấy là cái cách để chạy quảng cáo GPMax và liên kết cho những bạn nào mới chạy. Nếu như các bạn nào mà muốn quan tâm xem kỹ hơn về những cái từng loại hình mà mình hướng dẫn lúc nãy thì các bạn có thể đăng ký kênh của mình để xem những cái video mình làm riêng cho từng cái loại hình, thì mình sẽ phân tích sâu hơn nhé. Video ngày hôm nay thì mình đã làm cho các bạn một cái video chi tiết nhất có thể về cách để chạy quảng cáo TikTok từ cơ bản cho đến những cái thao tác chuyên sâu để các bạn có thể là nắm bắt được. Và hy vọng là video này sẽ giúp các bạn có thể là tự chạy quảng cáo ở trên TikTok được và có những đơn hàng đầu tiên, có thể giúp các bạn có thể là thúc đẩy được doanh số nhé. Nếu như các bạn quan tâm hoặc có những thắc mắc nào chưa biết, hoặc là có cái phần nào mà muốn mình làm kỹ hơn, thì các bạn có thể comment câu hỏi bên dưới nhé, thì mình sẽ giải đáp cho các bạn. Hoặc là mình sẽ làm, nếu như có nhiều câu hỏi ấy, mà cùng chung với nhau ấy, thì mình sẽ làm một cái video riêng để chia sẻ các bạn nhé. Và chúc các bạn chạy quảng cáo trên TikTok thành công.